suối này sâu quá nhỉ, không có cá. Chưa hết. Này lúa chắc thật.
Không hết đi được. Hôm nay ra nhiều quá. Dạo này mưa to lắm.
một con lưới một số to đây. Suối này nhiều cá to đấy. Chắc là ao hội ra đó. Dâu to đấy. Cá to.
về đã. Vâng. Em bé ngủ rồi mà. Em Đây cá trong mắt này mà. Đây đi bắt ở mấy cái làng bên cạnh. Xem to không? không mà bà sợ nhá.
tôi nhớ thì nó thích cái gì Vâng. Này chắc ở ao Hội Gia chắc là lần nọ mưa lũ ấy. Em bé ở Bảo ngon không? ngon mà Vâng. mình sẽ nó vì nó nằm ở giường rồi Vâng. May là có bà theo bác vợ chồng. cái con Ngày đầu đi men men theo bờ suối là gặp cái vũng này là nó mặn ở đấy. Nó bắt mãi được. To chứ anh nhỉ. Cần các cái trò cần đồ này chắc phải mới chế biến bạn mới cháu đây thấy chứ bạn đi nghỉ ngơi đi để cháu đằng cái này nhé mà trông em bé thật chậm cháu bận quá rồi chắc phải đi thay đổi áo đó. Đúng ra, đúng ra.
À, chú Lâm dậy rồi con. Ôi, yêu chê. À, thương nha. Bao ra đây cho nó đỡ nóng ạ. Đây cháu làm món cá sấy. Chắc cũng tí nước khói là nó sẽ bảo đảm được cái món cá nó không bị hỏng á. Ôi, ngoan thế nhỉ. Dậy rồi con. À, à. Bao đây cháu lấy ghế đây ngồi nhá. Bao ngồi đây cho đỡ nóng. Đấy ba ngồi không đó. Đấy, ngồi chờ nha. Sao thì cho đỡ nóng nha chú Lam nha. Đây, nó qua chân nào. Ăn nắng này. Bà nhiều cá không? Đây cháu nướng con kia tí nữa tối thì bà cháu mình ăn. Còn gà chê nữa. Em bé được mấy tháng rồi? À, Trúc Lam được chắc cũng gần 6 tháng rồi bà. Thế thì bố chuẩn bị đi mua bột về quấy con ăn nhá. À vâng. Chắc là 6 tháng ăn được bột à bà? Ăn được luôn. Ăn Vâng. nó khỏe chân khỏi cái tay nên cháu mới đi. Vâng, thế thì để mai kia cháu đi ra quán cháu mua bột về. Thì cháu thấy cũng dạo này thấy cũng chắc rồi. Rồi, ngoan quá nhỉ. Ở với bà cụ suốt đây. Giỏi lắm nhỉ. Nóng quá bà nhỉ. Hôm nay trời nắng lắm. Thế bà không biết nói là bài to thế. Giỏi lắm cô làm. Đấy, mà còn chân này có rừng nữa. Cho nó nhanh được. Cái này không dám đun to bà. Đun to là nó mềm cá ra ấy. Để phun khói là chín là chưa. Vâng, đó. Vâng.
Bà ơi, ăn cơm rồi bà ơi. Cái máy ủng hả bà? Ừ. Vâng, cái bao cái này bà, cái bầu.
Giờ mới mát bà nhỉ? Nắng dã man này đúng không? Quá Thế làm gì con này. Đây. Man. Giờ cho con nha thôi. Khá là bà. Bắt đi bà. Cho con Lulu đã. Bà ăn. Cá này ra nhỉ bà nhỉ? Cá suối có khác này. Đó, chắc họ ra lâu rồi đấy. Wow. Ăn. Con Lulu ơi, đây. Đấy, ăn đấy nha. Ăn đi bà. Cá này ngon bà. Ướp gia vị là nó không ngon nhạt bà. ngon Bao từ nhá, bỏ hóc đấy bà. Cá to nào. Đâu. Mới đây trời nắng chắc là cái rau nó héo hết rồi bà nhỉ? Thử hết cái món dưa là chết hết rồi. Vâng. Bọn cháu xem thấy nó cũng héo bằng nửa rồi mà. Mùa này trồng gì cũng khó. Vâng. Nhịn rau chết hết rồi. Vâng. Tất lượng đấy thì cũng kiểu khô quá. Lên Vâng. không lên mùa. Vâng. Bác ăn nhiều vào bà nhé. Ngon lắm. Vâng. Rồi nó rang. Ngon.
về dán lên à? Vâng, dán lên hoặc là nướng cũng được. Dán nhá. Cho cảm ơn nhá. Lấy rẻ thôi. Bao tiền con? Cá chép là 50 cô ạ. Rô là 30 có. Chép là 50. Không kém được tí nào nữa à? Các cháu phải chế biến gia vị. Cái này gia vị của nó là những cái gì đấy? Thơm ấy. Riềng với lại ớt. Đây cô trả tiền. Bầu Một cái cô ơi. Đây cô. Đây một cá đi bác. Thích vào đi lên TikTok ra nước ngoài cơ. Rất là nghe anh nào mua cái nó này. Một cá đi cô. Anh ơi, các bạn nữa thôi. Anh ạ. Đây, đây này. Cảm ơn nhá. Ôi, cho tao. Bao nhiêu như thế? Các bác giá cho cái túi như thế thì lẽ này 20.000 với 30.000 cho bác. Không đắt đâu bác ạ. Thế là mình có cái sau cái một không? Cái sau
mình
Ô, chỗ nào ở nhà với bà cụ à? Bây giờ yêu thế nhỉ? Ngoan thế. À, bữa đi mẹ mua về nha. Cho mỗi cái nước bạc. Chắc là luộc xong là chiều mang đi bán. Thì sao rồi? Trên về trung tâm xã bà. Để chơi nhá, để bố lấy quả từ đây nhá. Bóng quát nhỉ? À, ô. Để mình đi cái mùa tệ còn À, cháu bé con nếp bà. À, ở vườn ở ngoài kia. Cũng may là cái vườn cũng nhiều. giảm chứ không cùng Cũng ăn được rồi bạn, chắc là bán được. chỉ luộc nó mưa bão. Chỗ làm nhà ba ngoan không mà. Ăn nào là cứ ngủ ngoan. Đấy, quả chúa này. Đấy, để chơi được em. Đây còn. Đấy, đẹp. Ê. Thế là bà cụ là có đồ chơi là ngon nhỉ? Nóng qua bảng này khá là nóng. Rồi chơi bạn nhá, để bố lộc cô nhá. Chiều nó đi bán nhá. Nhỉ. Cái tiền mua sữa mua bột cho thuốc lam nhỉ. Vào trong nhé bà nhé. Nhé.
Anh biết giờ bà. Đi thôi. Ừ, cháu nhé. Bà sao được gọi bà bất kỳ cái môn thì bán cho nó thịt chợ nó sạch sẽ mắt. Để cho nó đỡ vứt cả các bạn. Bỏ những bánh.
bà nhà trông bé xong rồi ăn ngô đi nhá. Cháu để ở đây. Cháu đi chắc là cháu đi bán luôn cho nó kịp. Bà ngồi ăn ngồi nhé. Còn đi lấy đồng cháu đi bán luôn. Cháu đi bà. Ừ, thế đi cẩn thận nhá. Vâng. Rồi bán cho nó để cho nó sớm. Vâng. Ôi Phu ơi. Mà bông ngô nào? Hoàn thế nhỉ? À, Hoàn thế nhỉ? Ôi các bạn em. ôi ngon thế. Có trả tiền được cậu?
chậm mấy con nào để chậm tẻ Hả? Cái này tẻ. dính cả tẻ Con ơi tiền đâu? Đấy. Ăn không? Sao? Cái đấy ngồi. Bét cái lần này. Từ Bắc ngay, từ Bắc đi. Này. Ngồi chị. Đấy, nhà nuôi bà ơi. Ông ơi. Ủa thế thì mày thuê được. Đó, được bạn. Ủa, bắt xe đó được gì? Đấy, ngoài không đi. ngồi này cái nào không thấy là bệnh có một thứ làm khỏe cảm ơn nhé. Xuất hiện rồi. Đây đúng không? Đấy lắm. Đây là người đi từ món ăn ra. Đây sẽ thay mình. Bé ngoan nhỉ. Đây bé nha. Mua bao tiền hả? Đi con. Ở tranh là tranh cho thế này.
một con, hai con, ba con, bốn con, năm con, sáu con, bảy con. Nhiều phết, cần cái nhỏ nhỏ.
Ôi, em bắn rồi. Rất là nhiều phết đấy. Chim. Một con hai con ba bốn năm sáu bảy tám chín 10 11 nhiều lắm, nhiều mấy con.
ngực cao quấn lên. Có thứ làm nhạt mà con. Ơi, chúng ta có ăn không? Ngoan á. Nhờ bà ngoan này. Rồi, này bố đi đánh xám à? Hôm qua trời mưa quá làm. À. Được một cá chê bạn. Nhưng mà cái lưới nó mắc răng nhiều quá. Rồi mà không bố. Mình nhá. Mình nhá. À, dài quá nhỉ. Mà cũng trong nhá. Kìa. Đây cho con này. Đấy. Nhiều nha. Đấy. Ngoan nhỉ bà nhỉ. Ăn một vài không ạ? Ăn nói. Vâng. Ăn cái gì đi. Đến tuổi ăn một khó ăn là này. Đấy, đi xem cái bố không? Đi xem cái đi bà. Cảm ơn nhất là nhiều bà. À, đi nhá. Nhiều quá nhỉ. Thế này nhỉ. Cái này. Đấy. Đây là bà. Là chê nhiều. Nhiều ghê. Vâng. Đấy là số nào đấy? Thế là cái làng nó chặt rồi. À, Đây này, không thấy không? nhiều quá. Đây là chỗ Lan này. Đây chỗ Lan thấy không? Đúng là chưa có xấu này. Vâng, nhỉ. Nhiều ghê. Nhiều các bạn may qua lũ nó không hết tờ lấy của cháu vào. Con rắn vào. Thôi nào thế. Đấy. Bạn ạ. Thế là chơi bà để bố làm nhá. Bố mổ cá nhá. Yêu nha. Bé vào nhà đi nhá. Rồi, ngoan rất nha.
cá con ai mua không? Anh đầu thấy chúng nó đang nắm nè. Bà mua con. Bao nhiêu cái cân Bạn này đang bắt đầu đi xuống lấy tất cả nha. để cái này bà mua hết. Mà thùng cá đấy. Bạn thùng cạn, bạn thùng cạn là cá pin phong hoặc cá pin vàng. 2 tỷ ạ. Lấy một cái anh bà đang đi bà đang lên lại 2 tỷ đấy. Dạ đấy. Đủ rồi đâu có 5.000 rồi đấy. Đến 10.000 đâu mà. Mình phải còn bước này. Tôm 6 triệu. cơm rồi bạn. Nói hết rồi bạn. Mai ra đấy là có nói các sẵn cho cháu cho bé luôn. Anh Đức một số cá thì nữa bà nấu cho cơm của cháu nhé. Em bé ngủ hay thức rồi? Thức rồi. Cháu em bé chắc cá
là tôi cho mua 2 quả mướp này bạn. Nó xem bé đã. Đấy, chụp làm xem bà cụ này cơm này. Cũng may ra đấy là cá cháu cũng bán được luôn cho bà chủ cửa hàng tạp hóa. Thế là cũng về luôn. May không có phiên chợ. con nhà cũng ngoài cũng mà lắm em cắt rồi em cắt nó ăn nha. Bà cụ trông cho là có nên làm có nhiều việc. Đấy. Ngoan lắm. Nhưng rào chắc tí cháu phải xây đốt cho nó được cao cao lên một tí bạn. Lúc nào cũng cao được. Một cái bạn vào tí lên mặt đi. Hơn. Bắt cơm rồi bà. Nấu cơm tay ngon nhỉ. Bật đầu này con luôn. Này em bé ngoan nhỉ bà nhỉ. Ngoan lắm. Ăn cơm luôn ơi. Ơi, bố đây. Bán đi bà. Cả cá nhiều mà bà. Đây, cà phê này bà. Bà nấu cơm tay ngon nhỉ. Lúc này ăn dễ ăn. Ăn cơm lên luôn. Mày là chú Lan lại ngủ rồi. Ngoan thật. Dễ chóc này mấy con chóc. Bao nhiêu cho có sức bạn. Không phải như mấy cái lưới mà cũng may các bạn được. Nhiều hết. Luôn ăn cơm lên luôn.
Udah. Đấy. Được này.
Ta đưa con 200 đi. Em mua chậu hoa kia bà chú là bán không cháu cân thì cân. Không mổ, có mổ. Mổ được. Quay đây. Nó đang đi là còn cái loại 5 lạng nó ở đâu nhỉ? Mình mua cái 5 lạng có thể nó bảo là phải mua loại này. Cái đấy chắc mấy nhỉ? Đẩy ra đâu đấy bạn. Chắc ba. Vâng à. Tốt mà. Cháu phải thái thật ngọt. Khi mình xào thì mình trưng cái nước đắng. Cháu xào cân hết. Cân đấy. Mua lâu quá rồi bác. Dạ, 15.000 bác ạ. Không cần được nơi phát là 600 200.000 năm cái không nhiều đấy tiền một cân nước đây bà Thắng ơi. 15.000 bác ạ. Cái này nhỏ ăn nhỏ ăn của nước cái gai chứ cái cả có tí ra phải chắc là phải đó nó trắng ở đâu đấy nhưng ngoài là chết đấy người ta tìm đến là chết đấy. Suốt ngày rồi ăn mua sản phẩm mà phải mua cái loại này, loại xanh nọ mua cái loại này nó nặng mấy nhiều cả lại chắc là đúng rồi bắt người tí là ta tôi thì cũng sống 2 năm nữa, 2 năm nữa. Thế sao họ Cái ăn nó nhỏ nhỏ. 2 năm nữa. Thì cái 12 thứ hai là nhiều lắm nhá. Nó chẳng có bệnh gì đâu. Nó không ngon. ai nào kiếm thì có cái nổi lên Có ai ra gửi chị bác nhá. bảo cháu thì cũng ai muốn Còn nó ăn thôi chị chả ăn mấy đâu gì à. Cái để đây thì em là thành 45.000. Đó, cây lúa gặp mình gặp không là cái cây lúa nó có vật. Nhà bà Hà bán giống với các loại nào đấy triển qua cần lấy nhỏ triển qua hết rồi loại nào là loại ngon nhất. Nào là loại ngon nhất.
Em có 6 lần hả? Đâu chưa được. À, được rồi. Người. Đây chị lấy này. Bán đi em tao bán. Ở đâu ấy? Kia kìa, đang lượn kia kìa. Ở dưới cái thằng bán lúa giống ở dưới kia không biết đâu. Nó chẳng là anh em đứng ở dưới đến trên đó là Ở đâu ở dưới bít hả? đâu đấy nhỉ? Quay ngược lại này. Không, quay ngược lại này. Không, quay ngược lại kia. Nó đang sáng nên là mình phải quay ngược sáng. Anh tìm rất là dễ và không kiếm cây. Thế anh. Đấy. Không có được không gì đâu, biết gì đâu. Các ông này, các tập này. Trong một cái gì nhỉ? Phương chào. Đường cho đúng không? Đây. Chỉ là 330. Để nương lại này. Trước mua của ông Tuyên về là chưa sát thử ăn đâu. Ui trời. Ăn vào ngoài sát thế sao thì phải bao làm ăn sát rồi. Cái này cái bao mì này mới ngon này, còn những cái loại bao mì xanh với lại mà bao mua cũng dài đáo để Cái này nó mới là chính gốc của nó. Có mấy bà? Có mấy bà đây là toàn chuyên viên. Thế nên là hôm nay ở im không dám cầm ra. Kia trong này là sẽ nhiều thế nào thế làm sao mà chạy kịp không chạy được đâu chứ có bắt đầu này là chạy kịp đầu này nó sẵn sờ sẵn sờ 15 nghìn thôi chị. 15.000 ơi mập mập có ăn một cân nào chị xem sao biển ông nó bảo Vâng. Để mì nhá. Mì nhá. Em mua cái này bao nhiêu? 20 củ ơi. Đây. Rồi đây kia.
Các bạn đây mua được cái gì chưa? Cái con gì phải trả đó, của quản lý đây. Nhớ là nhớ để lấy về. Quay ngay làm sao? Đây này, tắt đèn đi. Không tắt à? Đưa đi ạ. Chúng ta ngủ rồi. Là chuyện lắm lắm. Có bạn, hôm nay sao bán đến mất đắng, hôm qua là mất đắng, hôm nay bán cũng hết rồi. Mà tôi vẫn được. Mày chợ đông rồi. Mày. Thế vào ngồi đây trông em bé nhé. Cháu đi nào cô. Đúng rồi. Mà ở đây trong nhà rồi mẹ.
Cơm em sao? Ăn nhiều nhá bà. Ăn thịt đi bà. Đây lên cân đi, lên luôn. Ăn nhiều. Ăn thử xem ngon không bà? Mứt bóng này ngon nhỉ bà nhỉ? Này nó thôi ở vườn ấy. Vâng, sợi bái là sẽ đến ít lại được nó. Ăn nhiều bà nhé. Có chút phải trồng chút lao sao. Có ăn đi bà. Ăn ngon nhiều. Ăn